Trong cõi đời đầy biến động, nơi trái tim dễ lạc lối giữa những ảo tưởng và dục vọng thoáng qua, tình yêu đích thực hiện lên như ngọn đuốc soi sáng con đường hoàn thiện bản thân. Theo ánh sáng của các dung và tinh thần khắc kỷ, yêu không chỉ là rung động của trái tim, mà là một lò luyện tâm hồn, nơi người đàn ông đối diện với chính mình, ánh sáng và bóng tối, khao khát và tổn thương. Hành trình này hứa hẹn không chỉ một mối quan hệ sâu sắc, mà còn một phiên bản trọn vẹn hơn của bạn. Hãy cùng khám phá sức mạnh biến đổi của tình yêu chân thật. 1. Tình yêu đích thực là cơ hội cho sự hoàn thiện bản thân. Trong cõi đời đầy biến động, nơi tâm hồn con người thường lạc lối giữa những ham muốn nhất thời và những ảo tưởng phù phiếm, tình yêu đích thực hiện lên như một ngọn lửa soi đường, không chỉ để sưởi ấm trái tim mà còn để dẫn dắt chúng ta tới sự hoàn thiện bản thân. Theo triết lý khắc kỷ, mọi sự kiện trong đời đều là cơ hội để rèn luyện nhân cách, để đối diện với chính mình và sống hài hòa với bản chất sâu thẳm của con người. Tình yêu, trong ánh sáng của tư tưởng các dung, không phải là một câu chuyện ngọt ngào của những giấc mơ lãng mạn, mà là một lò luyện tâm hồn, nơi người đàn ông đối mặt với những phần sâu kín nhất của bản thể mình, để từ đó vươn tới sự toàn vẹn, điều mà Dung gọi là individuation. Một người đàn ông khi yêu, nếu chỉ chạy theo ngọn gió của đam mê hay những hình ảnh lý tưởng hóa, sẽ dễ dàng bị cuốn vào vòng xoáy của ảo vọng. Hắn có thể nghĩ rằng người phụ nữ trước mặt là tất cả những gì hắn khao khát, rằng cô ấy sẽ lấp đầy những khoảng trống trong lòng, sẽ mang lại niềm vui bất tận. Nhưng khắc kỷ dạy chúng ta rằng, hạnh phúc không nằm ở những thứ bên ngoài, không ở một người khác, không ở những cảm xúc thoáng qua. Hạnh phúc, hay đúng hơn là sự bình an của tâm hồn, chỉ đến khi ta học cách đứng vững trên đôi chân của chính mình, khi ta đối diện với những góc khuất trong tâm hồn mà không né tránh. Tình yêu đích thực, vì thế, không phải là sự chiếm hữu hay sự hòa tan vào người khác, mà là một lời mời gọi khắc nghiệt nhưng cao quý. Hãy nhìn vào bên trong, hãy nhận ra rằng người phụ nữ kia không phải là cứu cánh, mà là tấm gương phản chiếu những gì bạn cần phải đối mặt để trở nên trọn vẹn. Dùng với sự sắc sảo của mình, đã chỉ ra rằng tình yêu đích thực không phải là một sự kiện ngẫu nhiên, cũng không phải là kết quả của những bản năng nguyên thủy. Khi một người đàn ông yêu một người phụ nữ bằng cả tâm hồn, điều xảy ra không chỉ là sự rung động của trái tim, mà là một lời triệu hồi từ chính psyche của anh ta, từ cái phần sâu thẳm của tâm hồn, nơi mọi bí mật của con người được cất giữ. Tình yêu, trong trường hợp này, trở thành một hành trình rã kim, một quá trình biến đổi không chỉ liên quan đến hai con người, mà còn đến sự gặp gỡ giữa những nguyên mẫu cổ xưa, nam tính và nữ tính, ý thức và vô thức, ánh sáng và bóng tối. Người đàn ông không chỉ yêu người phụ nữ, mà qua cô, anh ta đang đối thoại với chính mình, với những phần của bản thân mà anh ta đã bỏ quên, đã chối từ, hoặc chưa từng dám khám phá. Khắc kỷ nhắc nhở chúng ta rằng mọi thử thách đều là cơ hội để rèn luyện đức hạnh. Trong tình yêu, thử thách ấy không nằm ở việc chinh phục hay giữ chặt người kia, mà ở việc giữ vững sự tự chủ trước những cảm xúc mãnh liệt, trước những cám dỗ của ảo tưởng. Dung đã gọi quá trình này là individuation, sự hoàn thiện bản thân, nơi con người học cách hòa hợp các mảnh vỡ trong tâm hồn để trở thành một chỉnh thể. Khi một người đàn ông yêu thật sự, anh ta không chỉ bị cuốn hút bởi vẻ đẹp bên ngoài hay những phẩm chất dễ thấy của người phụ nữ. Anh ta cảm nhận được một sự lay động sâu xa hơn, như thể tâm hồn anh ta đang bị đánh thức bởi một sức mạnh lớn lao, một sức mạnh không chỉ đến từ người kia, mà từ chính những tầng sâu của bản thể anh. Tình yêu, vì thế, không phải là đích đến, mà là con đường, một con đường đòi hỏi lòng can đảm để bước đi, sự kiên nhẫn để chịu đựng, và sự tỉnh thức để nhận ra rằng mọi bước chân đều là một lần đối diện với chính mình. Hãy thử tưởng tượng một người đàn ông đứng trước người phụ nữ anh ta yêu. Trong khoảnh khắc đó, nếu anh ta để tâm trí bị cuốn theo những hình ảnh lý tưởng rằng cô ấy là hiện thân của mọi giấc mơ, là người sẽ mang lại ý nghĩa cho cuộc đời anh, thì anh ta đã lạc lối. Khắc kỷ dạy rằng, những gì nằm ngoài tầm kiểm soát của ta, như cảm xúc của người khác hay hành động của họ, không nên là nguồn gốc của hạnh phúc hay đau khổ. Người đàn ông khắc kỷ, khi yêu, sẽ không tìm cách áp đặt hình ảnh của mình lên người phụ nữ, không biến cô thành một biểu tượng để thỏa mãn những khao khát nội tâm. Thay vào đó, anh ta sẽ học cách nhìn cô như một con người thực sự, với những phẩm chất riêng, những nỗi đau riêng và những giấc mơ riêng. Chỉ khi ấy, tình yêu mới trở thành một hành trình ý nghĩa, nơi cả hai cùng nhau bước đi, không phải để hòa tan vào nhau, mà để hỗ trợ nhau trên con đường hoàn thiện bản thân. Dung đã giới thiệu khái niệm anima như một chìa khóa để hiểu về tình yêu đích thực. Anima trong tâm lý học của ông là nguyên mẫu của nữ tính nằm sâu trong vô thức của người đàn ông. Nó không chỉ là hình ảnh của người phụ nữ lý tưởng, mà còn là hiện thân của những phẩm chất mà người đàn ông chưa nhận ra hoặc chưa chấp nhận ở chính mình. Sự nhạy cảm, trực giác, khả năng tiếp nhận,
và cả những tổn thương sâu kín. Khi yêu, người đàn ông thường có xu hướng chiếu dự án anima của mình lên người phụ nữ, nhìn cô qua lăng kính của những kỳ vọng vô thức. Anh ta thấy cô là hiện thân của mọi điều tốt đẹp, là người sẽ hoàn thiện anh ta, mà không nhận ra rằng điều anh ta thực sự khao khát là sự hòa hợp với chính những phần bị lãng quên trong tâm hồn mình. Nhưng khắc kỷ, với sự nghiêm khắc của nó, không cho phép chúng ta trốn tránh sự thật. Một người đàn ông muốn yêu một cách đích thực phải học cách nhận ra những chiếu dự án này. Anh ta phải tự hỏi, điều gì trong tôi đang khiến tôi nhìn cô ấy như một biểu tượng, thay vì một con người? Điều gì trong tôi đang khao khát được lấp đầy, mà tôi lại đặt gánh nặng ấy lên vai cô? Chỉ khi anh ta dám đối diện với những câu hỏi này, chỉ khi anh ta học cách phân biệt giữa thực tại và ảo tưởng, thì tình yêu mới có thể nở hoa. Tình yêu ấy không dựa trên sự phụ thuộc hay những kỳ vọng không thực tế, mà dựa trên sự tôn trọng sâu sắc, tôn trọng người phụ nữ như một cá nhân độc lập và tôn trọng chính mình như một con người đang trên hành trình hoàn thiện. Sự trưởng thành về cảm xúc và tâm lý, như Dung đã chỉ ra, bắt đầu khi người đàn ông ngừng xem người phụ nữ như một biểu tượng của anima, như một nữ thần, một người mẹ hay một nàng thơ, và bắt đầu nhìn cô như một con người thực sự. Điều này đòi hỏi sự can đảm, bởi nó đồng nghĩa với việc anh ta phải từ bỏ những ảo tưởng dễ chịu để đối mặt với thực tại, vốn thường phức tạp và đầy thách thức. Nhưng chính trong sự từ bỏ này, anh ta tìm thấy tự do. Khắc kỷ dạy rằng tự do thực sự không nằm ở việc kiểm soát thế giới bên ngoài, mà ở việc làm chủ tâm hồn mình. Khi một người đàn ông yêu mà không bị trói buộc bởi những hình ảnh lý tưởng hóa, anh ta trở nên tự do để yêu một cách chân thành, để hiện diện một cách trọn vẹn, và để cùng người phụ nữ xây dựng một mối quan hệ dựa trên sự thật. Tình yêu đích thực, vì thế, là một lò luyện khắc nghiệt nhưng cũng đầy ý nghĩa. Nó không hứa hẹn những khoảnh khắc ngọt ngào liên tục, không đảm bảo rằng mọi thứ sẽ dễ dàng. Thay vào đó, nó mời gọi người đàn ông bước vào một hành trình nội tâm, nơi anh ta phải đối mặt với những phần sâu kín nhất của mình, những nỗi sợ, những tổn thương, những khao khát. Dung gọi đó là quá trình individuation, nhưng trong ánh sáng của triết lý khắc kỷ, chúng ta có thể gọi nó là con đường của đức hạnh, con đường đòi hỏi lòng can đảm để đối diện với sự thật, sự kiên nhẫn để chịu đựng khó khăn, và sự tỉnh thức để không lạc lối trong những ảo tưởng của tâm trí. Khi một người đàn ông yêu một người phụ nữ bằng cả tâm hồn, anh ta không chỉ yêu cô, mà còn yêu chính hành trình trở thành con người trọn vẹn của mình. Và trong hành trình ấy, người phụ nữ không phải là đích đến, mà là người đồng hành, là tấm gương, là lời nhắc nhở rằng tình yêu đích thực luôn bắt đầu từ bên trong. Tóm lại, tình yêu đích thực, theo cả Dung và tinh thần khắc kỷ, là một lời mời gọi để sống đúng với bản chất của mình. Nó không phải là sự trốn chạy khỏi thực tại, không phải là việc tìm kiếm sự hoàn hảo ở người khác. Thay vào đó, nó là một thử thách để đứng vững trước những cơn bão của cảm xúc, để nhìn rõ cả ánh sáng lẫn bóng tối trong tâm hồn, và để bước đi trên con đường hoàn thiện bản thân với lòng can đảm và sự tỉnh thức. Một người đàn ông yêu thật sự không chỉ tìm thấy người phụ nữ, mà còn tìm thấy chính mình, và trong sự tìm thấy ấy, anh ta trở thành một con người trọn vẹn hơn, sẵn sàng để yêu, để sống, và để đối mặt với mọi thử thách mà cuộc đời mang lại. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo nhé. 2. Phân biệt tình yêu chiếu dự án và tình yêu ý thức. Trong cõi đời đầy những biến động của cảm xúc và ảo tưởng, nơi con người thường bị cuốn vào những cơn lốc của đam mê mà không nhận ra bản chất thật của chúng, triết lý khắc kỷ dạy chúng ta rằng sự tỉnh thức là chìa khóa để sống một cuộc đời đáng sống. Tình yêu, dù là ngọn lửa rực rỡ nhất trong tâm hồn, cũng không nằm ngoài quy luật này. Theo ánh sáng của các Dung, tình yêu có thể mang hai khuôn mặt. Một là tình yêu chiếu dự án, nơi người đàn ông yêu một hình ảnh do chính tâm trí mình tạo ra. Và hai là tình yêu ý thức, nơi anh ta yêu người phụ nữ như cô ấy thực sự là, với tất cả sự phức tạp và chân thật của một con người. Khắc kỷ, với sự nghiêm khắc của nó, đòi hỏi chúng ta phải phân biệt rõ hai con đường này, bởi chỉ khi nhận ra sự khác biệt, người đàn ông mới có thể yêu một cách chân thành, không bị trói buộc bởi những kỳ vọng hão huyền hay những vết thương chưa lành trong tâm hồn. Tình yêu chiếu dự án, như Dung đã mô tả, là một dạng mê hoặc đầy cám dỗ. Khi một người đàn ông rơi vào lưới tình, anh ta thường không thực sự nhìn thấy người phụ nữ trước mặt. Thay vào đó, anh ta nhìn thấy một hình ảnh được vẽ nên từ vô thức của mình, một bức tranh mang tên Anima, được tô điểm bởi những ký ức thời thơ ấu, những ấn tượng về người mẹ, những lý tưởng hóa về nữ tính, và cả những khao khát bị kìm nén. Trong khoảnh khắc ấy, cô ấy dường như là tất cả, một nữ thần, một người cứu rỗi, một giấc mơ sống động. Mọi cử chỉ, mọi ánh mắt của cô đều mang ý nghĩa sâu sắc, như thể số phận đã sắp đặt để hai người gặp nhau. Cảm giác này mãnh liệt đến mức anh ta tin rằng mình đã tìm thấy một nửa của đời mình,
rằng cô ấy sẽ lấp đầy mọi khoảng trống trong tâm hồn anh. Nhưng Khắc Kỷ nhắc nhở chúng ta rằng những gì dựa trên ảo tưởng thì không bền vững. Cảm xúc, dù mãnh liệt đến đâu, cũng chỉ là những con sóng trên mặt biển tâm hồn chúng đến rồi đi, không thể là nền tảng cho một cuộc đời ý nghĩa. Tình yêu chiếu dự án, dù ban đầu có vẻ kỳ diệu, sớm muộn cũng sẽ đối mặt với thực tại. Khi những ngày đầu đầy mê say qua đi, khi cuộc sống hàng ngày phơi bày những góc cạnh không hoàn hảo của người phụ nữ, những mâu thuẫn, những khuyết điểm, những khoảnh khắc không đáp ứng được hình ảnh lý tưởng, người đàn ông bắt đầu cảm thấy thất vọng. Cô ấy không còn là nữ thần anh từng thấy. Sự mê hoặc tan biến, nhường chỗ cho sự bực bội, oán trách và đôi khi là sự xa cách. Anh ta có thể nghĩ rằng cô ấy đã thay đổi, nhưng sự thật là cô ấy vẫn thế, chỉ có lăng kính của anh ta đã vỡ tan, để lộ ra thực tại mà anh chưa từng thực sự đối diện. Tình yêu chiếu dự án, vì thế, là một dạng mù lòa của tâm hồn. Nó không phải là yêu người phụ nữ, mà là yêu một hình ảnh do chính mình tạo ra. Khắc Kỷ dạy rằng, chúng ta không thể tìm thấy sự bình an nếu cứ bám víu vào những gì nằm ngoài tầm kiểm soát của mình, như cách người khác hành xử hay cảm xúc của họ. Người đàn ông bị mắc kẹt trong tình yêu chiếu dự án thường đặt hạnh phúc của mình vào tay người phụ nữ, kỳ vọng cô sẽ chữa lành những vết thương trong anh, sẽ xác nhận giá trị của anh, sẽ mãi mãi là hiện thân của lý tưởng anh vẽ ra. Nhưng không ai có thể mang gánh nặng ấy. Khi cô ấy không thể đáp ứng những kỳ vọng không thực tế, anh ta cảm thấy bị phản bội, mà không nhận ra rằng người thực sự phản bội anh là chính tâm trí của mình. Tâm trí đã dựng nên một ảo ảnh để trốn tránh thực tại. Ngược lại, tình yêu ý thức là con đường của sự tỉnh thức và tự chủ. Một người đàn ông yêu một cách ý thức, không để mình bị cuốn vào những ảo tưởng của vô thức. Anh ta nhận ra rằng những cảm xúc mãnh liệt ban đầu, dù đẹp đẽ, có thể là dấu hiệu của chiếu dự án. Thay vì mù quáng chạy theo chúng, anh ta dừng lại, tự vấn, điều gì trong tôi đang khiến tôi nhìn cô ấy như một biểu tượng? Những khao khát này thực sự thuộc về ai? Khắc Kỷ dạy rằng, sự tự nhận thức là nền tảng của mọi đức hạnh. Khi người đàn ông bắt đầu phân biệt giữa hình ảnh vô thức của Anima và người phụ nữ thực sự trước mặt, anh ta bước vào một hành trình của sự trưởng thành, không chỉ trong tình yêu, mà trong toàn bộ cách anh ta sống. Tình yêu ý thức không đòi hỏi người phụ nữ phải hoàn hảo, không biến cô thành người chịu trách nhiệm cho sự trọn vẹn của anh. Thay vào đó, anh ta hiểu rằng sự trọn vẹn chỉ có thể đến từ bên trong, từ việc đối diện và chữa lành những khoảng trống trong tâm hồn mình. Anh không yêu cô vì cô có thể lấp đầy những thiếu hụt của anh, mà vì anh tôn trọng cô như một con người độc lập, một vũ trụ riêng với những ánh sáng và bóng tối, những niềm vui và nỗi đau, những giấc mơ và nỗi sợ. Anh học cách hiện diện, lắng nghe và chấp nhận cô mà không áp đặt những kỳ vọng không thực tế. Điều này không có nghĩa là anh chấp nhận mọi hành vi tiêu cực hay từ bỏ ranh giới của mình, mà là anh chọn yêu với một trái tim rộng mở, không bị trói buộc bởi những hình ảnh lý tưởng hóa. Khắc Kỷ nhấn mạnh rằng, hạnh phúc không nằm ở việc kiểm soát người khác, mà ở việc kiểm soát cách chúng ta phản ứng với thế giới. Trong tình yêu ý thức, người đàn ông không tìm cách uốn nắn người phụ nữ để cô phù hợp với hình ảnh trong tâm trí anh. Thay vào đó, anh học cách đối diện với những cảm xúc của chính mình, sự ghen tuông, nỗi sợ bị từ chối, mong muốn được xác nhận và chịu trách nhiệm với chúng. Anh hiểu rằng những cảm xúc ấy không phải là lỗi của cô, mà là những bài học để anh khám phá bản thân. Bằng cách này, tình yêu trở thành một hành trình kép, vừa là sự gặp gỡ với người phụ nữ, vừa là sự gặp gỡ với chính mình. Tình yêu ý thức đòi hỏi lòng can đảm, bởi nó yêu cầu người đàn ông từ bỏ những ảo tưởng dễ chịu để đối mặt với thực tại phức tạp. Anh phải chấp nhận rằng người phụ nữ không phải là một biểu tượng của sự hoàn hảo, mà là một con người với những mâu thuẫn, những khoảnh khắc yếu đuối và cả những vết thương riêng. Anh cũng phải đối diện với những phần chưa hoàn thiện trong chính mình, những nỗi sợ, những tổn thương, những thói quen cố hữu. Nhưng chính trong sự đối diện này, anh tìm thấy tự do. Khắc Kỷ dạy rằng, tự do thực sự là khi chúng ta không còn bị chi phối bởi những cảm xúc hay kỳ vọng ngoài tầm kiểm soát, mà sống theo lý trí và đức hạnh. Tình yêu ý thức, vì thế, là một hành trình của sự tự do để yêu mà không thao túng, để ở lại mà không phụ thuộc, để chấp nhận mà không đánh mất chính mình. Tình yêu ý thức không phải là một trạng thái hoàn hảo, mà là một thực hành liên tục. Nó đòi hỏi sự kiên nhẫn để học hỏi, sự khiêm nhường để sửa sai, và sự tỉnh thức để không rơi trở lại vào những ảo tưởng cũ. Nhưng chính trong sự thực hành này, tình yêu trở thành một con đường dẫn tới sự trọn vẹn. Người đàn ông yêu một cách ý thức không chỉ xây dựng một mối quan hệ bền vững hơn, mà còn trở thành một con người tốt hơn, một người biết tôn trọng, biết lắng nghe và biết yêu mà không đòi hỏi. Trong ánh sáng của Khắc Kỷ, tình yêu ý thức là biểu hiện cao nhất của đức hạnh. Yêu không phải để sở hữu, mà để cùng nhau trưởng thành, để cùng nhau đối diện với thực tại và để cùng nhau bước đi trên con đường của sự tỉnh thức.
Tóm lại, sự khác biệt giữa tình yêu chiếu dự án và tình yêu ý thức là sự khác biệt giữa mù lòa và tỉnh thức, giữa phụ thuộc và tự do. Tình yêu chiếu dự án là một giấc mơ đẹp nhưng mong manh, dễ vỡ tan khi thực tại phơi bày. Tình yêu ý thức là một con đường khắc nghiệt nhưng ý nghĩa, nơi người đàn ông học cách yêu người phụ nữ như cô ấy thực sự là, và qua đó, học cách yêu chính mình. Khắc Kỷ dạy rằng, hạnh phúc không đến từ việc tìm kiếm sự hoàn hảo ở người khác, mà từ việc rèn luyện tâm hồn mình để sống hài hòa với thực tại. Người đàn ông yêu một cách ý thức không chỉ tìm thấy tình yêu, mà còn tìm thấy sự bình an của một tâm hồn đã học cách nhìn rõ, yêu chân thành và sống đúng với bản chất của mình. 3. Vai trò của Anima trong tình yêu đích thực. Trong dòng chảy không ngừng của cuộc đời, nơi con người thường bị cuốn vào những cơn lốc của cảm xúc và những ảo tưởng dễ chịu, triết lý Khắc Kỷ dạy rằng chỉ có sự tỉnh thức và lòng can đảm đối diện với chính mình mới mang lại sự bình an đích thực. Tình yêu, ngọn lửa mãnh liệt nhất trong tâm hồn, không nằm ngoài quy luật này. Theo ánh sáng của các dung, tình yêu đích thực không chỉ là sự gặp gỡ giữa hai con người, mà còn là cuộc đối thoại sâu sắc giữa một người đàn ông và Anima của anh ta, nguyên mẫu nữ tính ẩn sâu trong vô thức, nơi chứa đựng những phẩm chất nhạy cảm, trực giác và những bí mật chưa được khám phá của tâm hồn. Khắc Kỷ, với sự nghiêm khắc của nó, đòi hỏi người đàn ông phải nhận ra vai trò của Anima, không để nó trở thành tấm màn che mờ thực tại, mà biến nó thành ngọn đuốc soi sáng con đường hoàn thiện bản thân. Yêu một cách đích thực, vì thế, không chỉ là yêu người phụ nữ, mà còn là học cách hòa hợp với những phần sâu kín trong chính mình, để từ đó sống một cuộc đời chân thật và trọn vẹn. Anima, như Dung đã chỉ ra, không chỉ là một khái niệm trừu tượng, mà là một lực lượng sống động trong tâm hồn người đàn ông. Nó là hiện thân của mọi phẩm chất nữ tính mà anh ta chưa hoàn toàn chấp nhận hay phát triển, sự nhạy cảm giúp anh ta thấu hiểu, trực giác dẫn lối qua những ngã rẽ mơ hồ, khả năng tiếp nhận thay vì áp đặt, và cả trí tưởng tượng mở ra những chân trời mới. Nhưng Anima không chỉ là ánh sáng, nó cũng mang theo những bóng tối, những ký ức thời thơ ấu, những ấn tượng về người mẹ, những lý tưởng hóa về nữ tính, và cả những khao khát bị kìm nén. Từ khi còn bé, người đàn ông đã vô thức vẽ nên bức tranh về Anima qua những trải nghiệm với những người phụ nữ quan trọng trong đời, đặc biệt là mẹ. Nếu mối quan hệ ấy ấm áp, đầy yêu thương, Anima thường mang dáng vẻ tích cực, là nguồn cảm hứng dẫn dắt anh ta tới sự cân bằng. Nhưng nếu mối quan hệ ấy lạnh nhạt, đầy tổn thương hay lý tưởng hóa, Anima có thể trở thành một lực lượng méo mó, khiến anh ta chiếu dự án những kỳ vọng không thực tế lên những người phụ nữ anh gặp. Khắc Kỷ dạy rằng chúng ta phải nhìn rõ những gì chi phối tâm hồn mình, bởi chỉ khi hiểu rõ bản thân, chúng ta mới có thể sống hài hòa với thực tại. Khi một người đàn ông bước vào tình yêu, anh ta hiếm khi thấy ngay người phụ nữ như cô ấy thực sự là. Thay vào đó, anh ta thấy Anima của mình một hình ảnh quen thuộc, gần như huyền thoại, như thể cô ấy là hiện thân của mọi điều anh ta khao khát. Khoảnh khắc ấy thường mang màu sắc kỳ diệu, như thể vũ trụ đã sắp đặt để hai tâm hồn gặp nhau. Cô ấy dường như nắm giữ một sức mạnh bí ẩn, khiến trái tim anh ta rung lên những nhịp đập không thể lý giải. Nhưng đây chính là lúc Khắc Kỷ đòi hỏi sự tỉnh thức. Những cảm xúc mãnh liệt ấy, dù đẹp đẽ, không phải lúc nào cũng là dấu hiệu của tình yêu đích thực. Chúng có thể là tiếng gọi của Anima, kéo anh ta vào một vũ điệu của ảo tưởng, nơi anh ta không yêu người phụ nữ, mà yêu hình ảnh do chính tâm trí mình tạo ra. Trong những ngày đầu của tình yêu, sự chiếu dự án này tạo nên một cảm giác mê say. Người đàn ông nhìn người phụ nữ và thấy cô là hiện thân của mọi điều hoàn hảo, dịu dàng, hiểu biết, quyến rũ, hay thậm chí là một người mẹ lý tưởng. Anh ta kỳ vọng cô sẽ luôn như thế, sẽ mãi mãi đáp ứng những hình ảnh anh đã gán cho cô. Nhưng thực tại, như Khắc Kỷ luôn nhắc nhở, không bao giờ chịu khuất phục trước ảo tưởng. Khi cuộc sống chung bắt đầu phơi bày những góc cạnh không hoàn hảo, những khoảnh khắc cô ấy mệt mỏi, những mâu thuẫn trong tính cách, những nỗi đau riêng mà cô mang hình ảnh lý tưởng bắt đầu rạn nứt, người đàn ông cảm thấy thất vọng, thậm chí tức giận, như thể cô ấy đã đánh cắp giấc mơ của anh. Nhưng sự thật là cô ấy không thay đổi, chính anh ta đã thay đổi cách nhìn. Khi tấm màn của Anima dần rơi xuống, để lộ thực tại mà anh chưa từng thực sự đối diện. Khắc Kỷ, với sự nghiêm khắc của nó, không cho phép chúng ta trốn tránh sự thật này. Một người đàn ông muốn yêu một cách đích thực phải học cách nhận ra sự chiếu dự án của Anima. Anh ta phải tự hỏi, điều gì trong tôi đang khiến tôi nhìn cô ấy như một biểu tượng? Những khao khát này thực sự thuộc về ai? Chỉ khi anh ta dám đặt những câu hỏi ấy, chỉ khi anh ta chịu trách nhiệm với những hình ảnh do chính mình tạo ra, thì tình yêu mới có thể bước ra khỏi bóng tối của ảo tưởng. Tình yêu đích thực không dựa trên việc biến người phụ nữ thành một nữ thần hay một người cứu rỗi,
mà trên việc nhìn cô như một con người thực sự với những phẩm chất riêng, những tổn thương riêng và những giấc mơ riêng. Điều này đòi hỏi lòng can đảm, bởi nó đồng nghĩa với việc từ bỏ những ảo tưởng dễ chịu để đối mặt với thực tại phức tạp. Nhưng con đường khắc kỷ không chỉ dừng lại ở việc nhận ra ảo tưởng, nó còn mời gọi người đàn ông đi xa hơn, tích hợp anima vào chính bản thân mình. Dung đã chỉ ra rằng anima không chỉ là một hình ảnh để chiếu dự án lên người khác, mà còn là một phần của tâm hồn cần được khám phá và hòa hợp. Khi một người đàn ông bắt đầu chấp nhận những phẩm chất nữ tính trong mình, sự nhạy cảm giúp anh ta lắng nghe, trực giác dẫn lối qua những quyết định khó khăn, khả năng tiếp nhận thay vì áp đặt anh ta trở nên trọn vẹn hơn. Anh không còn cần người phụ nữ để lấp đầy những khoảng trống trong tâm hồn, bởi anh đã học cách tự mình đối diện và chữa lành chúng. Tình yêu, vì thế, không còn là một cuộc chạy trốn khỏi sự trống rỗng, mà trở thành một cuộc gặp gỡ giữa hai con người bình đẳng, mỗi người mang theo hành trình riêng của mình. Người đàn ông tích hợp được anima không còn nhìn người phụ nữ như một người mẹ lý tưởng hay một nàng thơ để thờ phụng. Thay vào đó, anh ta thấy cô như một người đồng hành, một tâm hồn độc lập với những câu chuyện riêng, những ánh sáng và bóng tối riêng. Anh không yêu cô chỉ vì nhan sắc hay sự dịu dàng, mà vì anh tôn trọng thế giới nội tâm của cô, những quan điểm, những trải nghiệm và cả những mâu thuẫn trong cô. Tình yêu này không dựa trên sự phụ thuộc hay những kỳ vọng không thực tế, mà trên sự hiện diện chân thành. Anh học cách lắng nghe mà không phán xét, ở lại mà không áp đặt, và yêu mà không đòi hỏi cô phải là người hoàn hảo. Trong ánh sáng của khắc kỷ, đây là biểu hiện của sự tự chủ, yêu không phải để sở hữu, mà để cùng nhau trưởng thành. Dung đã mô tả anima như một cầu nối giữa cái tôi và vô thức sâu thẳm. Khi một người đàn ông yêu, sự hiện diện của người phụ nữ khuấy động mối liên kết này, khiến anh ta đối diện với những phần chưa được khám phá trong tâm hồn mình. Nếu anh ta lắng nghe tiếng gọi ấy, tình yêu trở thành một cánh cửa dẫn tới sự hoàn thiện bản thân. Nhưng nếu anh ta chống lại, nếu anh ta bám víu vào ảo tưởng về sự hoàn hảo hay né tránh những tổn thương mà tình yêu phơi bày, mối quan hệ sẽ trở thành một vòng lặp của đau khổ. Khắc kỷ dạy rằng, đau khổ không đến từ những gì xảy ra với chúng ta, mà từ cách chúng ta phản ứng với chúng. Người đàn ông yêu một cách đích thực chọn cách đối diện với những cảm xúc mà tình yêu khơi dậy, nỗi sợ bị từ chối, mong muốn được xác nhận, hay cả những tổn thương cũ, và biến chúng thành cơ hội để trưởng thành. Tình yêu đích thực, vì thế, là một hành trình kép, vừa là sự gặp gỡ với người phụ nữ, vừa là sự gặp gỡ với anima và qua đó, với chính mình. Người đàn ông học cách yêu không chỉ cô, mà còn yêu những bài học mà cô mang lại, những bài học về sự nhạy cảm, về lòng kiên nhẫn, về sự chấp nhận. Anh không tìm kiếm ở cô một nơi trú ẩn khỏi những cơn bão trong tâm hồn, mà xem cô như một người bạn đồng hành, cùng anh bước qua những thử thách của cuộc đời. Tình yêu này không phải là một trạng thái hoàn hảo, mà là một thực hành liên tục, đòi hỏi sự tỉnh thức để nhận ra ảo tưởng, lòng can đảm để đối diện với thực tại, và sự khiêm nhường để học hỏi từ những sai lầm. Trong tinh thần khắc kỷ, tình yêu đích thực là biểu hiện cao nhất của đức hạnh, yêu mà không thao túng, yêu mà không phụ thuộc, yêu mà không đánh mất chính mình. Người đàn ông tích hợp được anima không chỉ trở thành một người yêu tốt hơn, mà còn trở thành một con người trọn vẹn hơn, một người biết lắng nghe, biết tôn trọng và biết sống hài hòa với cả ánh sáng lẫn bóng tối trong tâm hồn mình. Tình yêu, vì thế, không chỉ là một cảm xúc, mà là một con đường dẫn tới sự bình an của một tâm hồn đã học cách nhìn rõ, yêu chân thành và sống đúng với bản chất của mình. Tóm lại, vai trò của anima trong tình yêu đích thực là một lời mời gọi khắc nghiệt nhưng cao quý. Hãy nhìn vào bên trong, hãy nhận ra những phần chưa được khám phá của tâm hồn, và hãy yêu với sự tỉnh thức và tự chủ. Người đàn ông yêu một cách đích thực không chỉ tìm thấy người phụ nữ, mà còn tìm thấy chính mình, và trong sự tìm thấy ấy, anh ta trở thành một con người hoàn thiện hơn, sẵn sàng để yêu, để sống và để đối mặt với mọi thử thách mà cuộc đời mang lại. Tình yêu trong ánh sáng của khắc kỷ không phải là một giấc mơ để chạy theo, mà là một con đường để bước đi, một con đường đầy thử thách nhưng cũng đầy ý nghĩa, dẫn tới sự trọn vẹn của tâm hồn. Nếu bạn thấy video này hay, hãy đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình tạo ra nhiều nội dung chất lượng hơn nữa nhé. 4. Tình yêu và sự đối mặt với cái bóng. Trong cõi đời đầy những biến động của cảm xúc và những cạm bẫy của tâm trí, nơi con người thường tìm cách trốn tránh những góc khuất sâu kín trong tâm hồn, triết lý khắc kỷ dạy rằng chỉ có sự can đảm đối diện với chính mình mới mang lại sự bình an chân thực. Tình yêu, ngọn lửa mãnh liệt nhất của trái tim, không nằm ngoài quy luật này. Theo ánh sáng của các dung, tình yêu đích thực không chỉ là sự hòa hợp giữa hai con người, mà còn là một lò luyện khắc nghiệt, nơi người đàn ông phải đối mặt với cái bóng của mình, những phần bị chối bỏ, kìm nén, những nỗi sợ, những tổn thương và những khuyết điểm mà anh ta không muốn thừa nhận. Khắc kỷ,
với sự nghiêm khắc của nó, đòi hỏi anh ta không chạy trốn trước những bóng tối này, mà biến chúng thành cơ hội để rèn luyện tâm hồn, để trở nên trọn vẹn hơn. Tình yêu đích thực, vì thế, không chỉ là hành trình tìm thấy người phụ nữ, mà còn là hành trình khám phá chính mình, nơi người đàn ông học cách chấp nhận cả ánh sáng lẫn bóng tối để sống một cuộc đời chân thật và ý nghĩa. Cái bóng, như Dung đã mô tả, là tập hợp của mọi khía cạnh trong nhân cách mà chúng ta từ chối nhìn nhận. Nó là những cảm xúc bị đè nén, sự ghen tuông, nỗi sợ bị bỏ rơi, cơn giận âm thầm và những phẩm chất mà chúng ta cho là không phù hợp với hình ảnh lý tưởng về bản thân. Trong cuộc sống hàng ngày, cái bóng thường được che giấu kỹ lưỡng, núp dưới lớp mặt nạ của sự tự tin, lịch lãm hay kiểm soát. Nhưng trong tình yêu đích thực, khi hai tâm hồn tiến gần nhau hơn bao giờ hết, lớp mặt nạ ấy bắt đầu rạn nứt. Mối quan hệ trở thành một tấm gương không khoan nhượng, phản chiếu không chỉ những phẩm chất tốt đẹp của người đàn ông, mà còn những góc khuất mà anh ta đã cố gắng chôn vùi. Khắc Kỷ dạy rằng, những gì chúng ta không đối diện sẽ chi phối chúng ta. Trong tình yêu, cái bóng không chỉ hiện lên, nó bùng cháy, đòi hỏi được nhìn nhận, được hiểu và được tích hợp. Khi một người đàn ông yêu một người phụ nữ bằng cả tâm hồn, mối quan hệ ấy chạm đến những tầng sâu nhất của bản thể anh ta. Ban đầu, mọi thứ có thể ngập tràn ánh sáng, những khoảnh khắc ngọt ngào, những lời hứa hẹn, những giấc mơ chung. Nhưng khi sự thân mật sâu sắc hơn, cái bóng bắt đầu trỗi dậy. Một lời nói vô tình của cô có thể khơi lên nỗi bất an mà anh ta không biết mình mang. Một khoảnh khắc im lặng có thể đánh thức nỗi sợ bị từ chối mà anh ta đã chôn chặt từ lâu. Những cảm xúc mãnh liệt, ghen tuông, sợ hãi hay thậm chí là sự kiểm soát bắt đầu len lỏi vào mối quan hệ, như thể tình yêu đã mở ra một cánh cửa dẫn thẳng vào những góc tối nhất của tâm hồn. Khắc Kỷ nhắc nhở rằng những cảm xúc này không phải là kẻ thù, chúng là những sứ giả mang theo thông điệp về những phần trong anh ta cần được chữa lành, cần được nhìn nhận với lòng can đảm và sự tỉnh thức. Trong ánh sáng của Dung, cái bóng không phải là dấu hiệu của sự thất bại trong tình yêu, mà là bằng chứng của sức mạnh biến đổi của nó. Tình yêu đích thực không cho phép người đàn ông tiếp tục che giấu chính mình. Người phụ nữ, dù vô tình hay hữu ý, trở thành tấm gương phản chiếu cả tiềm năng sáng ngời lẫn những vết thương cũ của anh. Một cử chỉ nhỏ, một lời nói, hay thậm chí một khoảnh khắc cô ấy tỏ ra xa cách có thể khơi dậy những ký ức đau đớn, những nỗi sợ bị bỏ rơi, hay những cảm giác không xứng đáng mà anh ta đã cố gắng quên đi. Nhưng Khắc Kỷ dạy rằng, đau khổ không đến từ những gì xảy ra với chúng ta, mà từ cách chúng ta phản ứng với chúng. Người đàn ông yêu một cách đích thực không chạy trốn trước những cảm xúc này, không đổ lỗi cho người phụ nữ vì đã gây ra chúng. Thay vào đó, anh ta dừng lại, tự vấn, tại sao tôi cảm thấy như thế này? Nỗi sợ này đến từ đâu? Phần nào trong tôi đang cảm thấy bị đe dọa? Những câu hỏi ấy là ngọn đuốc soi sáng con đường dẫn tới sự tự nhận thức. Tình yêu, trong ý nghĩa sâu sắc nhất, là một hành trình khởi đầu. Nó không hứa hẹn sự thoải mái liên tục, không đảm bảo rằng mọi thứ sẽ luôn dễ dàng. Thay vào đó, nó mời gọi người đàn ông bước vào một con đường đầy thử thách, nơi anh ta phải đối mặt với những phần khó khăn nhất của chính mình. Dung từng nói rằng con người không đạt tới ánh sáng bằng cách tưởng tượng về những hình ảnh rực rỡ, mà bằng cách làm cho bóng tối trở nên ý thức. Trong tình yêu, mỗi quan hệ trở thành một không gian thiêng liêng để thực hiện công việc ấy. Mỗi xung đột, mỗi khoảnh khắc đau đớn, mỗi lần cái bóng trỗi dậy là một cơ hội để người đàn ông nhìn sâu vào tâm hồn mình, để khám phá những gì anh ta đã từ chối, và để biến chúng thành nguồn sức mạnh mới. Khắc Kỷ, với tinh thần thực tiễn của nó, nhấn mạnh rằng cơ hội này không đến từ việc lý thuyết hóa, mà từ việc sống qua những trải nghiệm cảm xúc một cách chân thành và tỉnh thức. Ví dụ, nếu người đàn ông cảm thấy ghen tuông khi người phụ nữ trò chuyện vui vẻ với người khác, cái bóng của anh ta có thể đang phơi bày một nỗi bất an sâu kín, cảm giác không đủ giá trị, hay nỗi sợ mất đi sự kiểm soát. Thay vì để ghen tuông chi phối, khiến anh ta trở nên xa cách hay kiểm soát, người đàn ông Khắc Kỷ sẽ dừng lại để đối diện với cảm xúc ấy. Anh ta tự hỏi, nỗi sợ này thực sự là gì? Nó bắt nguồn từ đâu? Qua quá trình này, anh ta có thể nhận ra rằng ghen tuông không phải là về cô, mà là về những vết thương cũ trong anh, có lẽ từ những lần bị từ chối trong quá khứ, hay từ một niềm tin sâu kín rằng anh không xứng đáng được yêu. Bằng cách đối diện với cái bóng, anh ta biến sự ghen tuông thành một cơ hội để phát triển. Thay vì kiểm soát, anh học cách tin tưởng. Thay vì xa cách, anh học cách cởi mở. Khắc Kỷ dạy rằng, đức hạnh không phải là loại bỏ cảm xúc tiêu cực, mà là rèn luyện tâm hồn để phản ứng với chúng một cách đúng đắn. Tình yêu đích thực đòi hỏi lòng can đảm để ở lại, ngay cả khi cái bóng trỗi dậy mạnh mẽ. Rất dễ để người đàn ông chạy trốn bằng cách xa cách về cảm xúc, tìm kiếm sự an ủi ở người khác, hay thậm chí chấm dứt mối quan hệ khi mọi thứ trở nên quá khó khăn.
Nhưng Khắc Kỷ nhắc nhở rằng chạy trốn không mang lại tự do. Tự do thực sự chỉ đến khi chúng ta đối diện với những gì khiến chúng ta sợ hãi, khi chúng ta chấp nhận trách nhiệm với cảm xúc của mình thay vì đổ lỗi cho người khác. Người đàn ông yêu một cách đích thực không kỳ vọng người phụ nữ sẽ chữa lành những vết thương của anh. Thay vào đó, anh xem những khó khăn trong mối quan hệ như những bài học, những cơ hội để hiểu sâu hơn về chính mình. Anh học cách chăm sóc tâm hồn mình với lòng khiêm nhường và sự kiên nhẫn, để từ đó trở thành một người yêu tốt hơn không chỉ cho cô, mà cho cả chính anh. Trong quá trình đối diện với cái bóng, người đàn ông cũng học cách trở nên đồng cảm hơn. Anh nhận ra rằng người phụ nữ cũng mang theo cái bóng của riêng cô, những nỗi sợ, những tổn thương, những mâu thuẫn mà cô phải đối mặt. Tình yêu đích thực không phải là sự hòa tan vào nhau, mà là sự gặp gỡ giữa hai con người không hoàn hảo, mỗi người mang theo hành trình riêng. Bằng cách chấp nhận cái bóng của mình, người đàn ông trở nên khoan dung hơn với những khuyết điểm của cô. Anh không còn đòi hỏi cô phải luôn dịu dàng, luôn hiểu biết hay luôn đáp ứng những kỳ vọng của anh. Thay vào đó, anh học cách yêu cô ngay cả trong những khoảnh khắc khó khăn, khi cả hai đều phơi bày những phần yếu đuối nhất của mình. Trong ánh sáng của Khắc Kỷ, đây là biểu hiện của sự tự chủ, yêu không phải để được đáp lại, mà để cùng nhau trưởng thành. Tích hợp cái bóng không có nghĩa là xóa bỏ nó, mà là chấp nhận nó như một phần chính đáng của bản thân. Người đàn ông học cách nhìn những cảm xúc tiêu cực như giận dữ, sợ hãi hay bất an không phải như kẻ thù, mà như những người thầy. Sự giận dữ có thể dạy anh về sự quyết đoán, nỗi sợ hãi có thể dẫn anh tới sự chân thành, sự bất an có thể mở ra cánh cửa của lòng tự tin đích thực. Bằng cách tích hợp cái bóng, anh trở nên tự do hơn, không còn bị chi phối bởi những cảm xúc vô thức hay những phản ứng bản năng. Anh yêu với một trái tim rộng mở, không bị trói buộc bởi sự thao túng hay những đòi hỏi không thực tế. Tình yêu này không chỉ làm sâu sắc thêm mối quan hệ, mà còn giúp anh sống một cuộc đời chân thực hơn, nơi anh không còn cần phải che giấu chính mình. Tình yêu đích thực, vì thế, là một con đường khởi đầu, nơi cái bóng không phải là trở ngại, mà là chìa khóa dẫn tới sự tự do. Mỗi lần cái bóng trỗi dậy là một lời mời gọi để nhìn sâu hơn, để chữa lành những vết thương cũ, và để trở nên trọn vẹn hơn. Khắc Kỷ dạy rằng, hạnh phúc không đến từ việc tránh né khó khăn, mà từ việc đối diện với chúng với lòng can đảm và sự tỉnh thức. Người đàn ông yêu một cách đích thực không chỉ tìm thấy người phụ nữ, mà còn tìm thấy chính mình, một con người không hoàn hảo, nhưng đang trên hành trình trở thành phiên bản tốt nhất của bản thân. Tình yêu, trong ánh sáng của Khắc Kỷ, không phải là một giấc mơ để chạy theo, mà là một lò luyện để rèn giũa tâm hồn, nơi người đàn ông học cách yêu, học cách sống, và học cách trở thành con người mà anh ta sinh ra để trở thành. Tóm lại, tình yêu đích thực là một hành trình đối diện với cái bóng, nơi người đàn ông học cách chấp nhận cả ánh sáng lẫn bóng tối trong tâm hồn mình. Nó đòi hỏi lòng can đảm để ở lại, sự tỉnh thức để nhận ra, và sự khiêm nhường để học hỏi. Trong mối quan hệ, người phụ nữ không chỉ là người yêu, mà còn là tấm gương, là người đồng hành, là lời nhắc nhở rằng tình yêu không phải là sự trốn chạy khỏi chính mình, mà là con đường dẫn về nhà, về với tâm hồn trọn vẹn, tự do và chân thật của anh ta. 5. Tình yêu như một hành trình hoàn thiện bản thân. Trong dòng chảy bất tận của cuộc đời, nơi những cơn gió của dục vọng và ảo tưởng không ngừng thổi qua, triết lý Khắc Kỷ dạy rằng chỉ có sự tỉnh thức và lòng kiên định đối diện với chính mình mới mang lại sự bình an chân thực. Tình yêu, ngọn lửa mãnh liệt nhất của tâm hồn, không phải là ngoại lệ. Theo ánh sáng của các dung, tình yêu đích thực không chỉ là sự hòa hợp giữa hai con người, mà còn là một con đường thiêng liêng dẫn người đàn ông tới sự hoàn thiện bản thân, quá trình mà ông gọi là individuation. Khắc Kỷ, với sự nghiêm khắc của nó, nhấn mạnh rằng tình yêu không phải là nơi để tìm kiếm sự an ủi hay trốn tránh thực tại, mà là một lò luyện khắc nghiệt, nơi người đàn ông được mời gọi để khám phá, chấp nhận và hòa hợp mọi khía cạnh của tâm hồn mình. Yêu một cách đích thực, vì thế, không chỉ là yêu người phụ nữ, mà là yêu chính hành trình trở thành con người trọn vẹn, nơi mỗi bước đi là một lần đối diện với ánh sáng và bóng tối trong chính mình. Individuation, như Jung mô tả, là quá trình trở thành con người thật sự của mình, không phải là một phiên bản hoàn hảo, mà là một chỉnh thể hài hòa, nơi ánh sáng và bóng tối, nam tính và nữ tính, ý thức và vô thức cùng tồn tại trong sự cân bằng. Đây không phải là hành trình cô độc trong sự tĩnh lặng của thiền định hay những chuyến đi xa để tìm kiếm ý nghĩa. Thường thì, chính trong làn ranh mong manh của một mối quan hệ yêu đương, nơi hai tâm hồn chạm vào nhau với tất cả sự chân thành và tổn thương, individuation mới tìm thấy mảnh đất màu mỡ nhất. Tình yêu đích thực trở thành một cánh đồng biểu tượng, nơi những lớp phòng vệ, những ảo tưởng và những vết thương cũ được phơi bày, đòi hỏi người đàn ông phải đối diện với chúng không phải bằng sự né tránh, mà bằng lòng can đảm và sự tỉnh thức.
Khắc Kỷ dạy rằng mọi thử thách đều là cơ hội để rèn luyện đức hạnh, và trong tình yêu, thử thách ấy không nằm ở việc chinh phục người kia, mà ở việc chinh phục chính mình, làm chủ tâm hồn mình trước những cơn bão của cảm xúc và những cám dỗ của ảo tưởng. Khi một người đàn ông yêu một người phụ nữ bằng cả tâm hồn, anh ta đứng trước một cơ hội tâm lý và tâm linh hiếm có. Mối quan hệ không chỉ là sự kết nối giữa hai cá nhân, mà là một không gian thiêng liêng nơi tâm hồn anh được lay động, được thử thách và được mời gọi để trưởng thành. Người phụ nữ không chỉ là người bạn đồng hành, mà còn là một tấm gương sống động, phản chiếu những khía cạnh chưa được khám phá trong anh, những cảm xúc bị kìm nén, những nỗi sợ bị chôn vùi, những mong muốn chưa từng được thừa nhận. Mỗi khoảnh khắc thân mật, mỗi xung đột, mỗi thử thách chung là một lời nhắc nhở rằng tình yêu không phải là nơi để dừng lại, mà là nơi để bắt đầu hành trình nhìn sâu vào chính mình, để hiểu rằng mục đích thực sự của tình yêu không phải là niềm vui tạm thời hay sự ổn định cảm xúc, mà là sự tỉnh thức và tiến hóa. Khắc Kỷ nhấn mạnh rằng hạnh phúc không nằm ở những gì chúng ta đạt được từ thế giới bên ngoài, mà ở cách chúng ta rèn luyện tâm hồn mình để sống hài hòa với thực tại. Trong tình yêu, điều này có nghĩa là người đàn ông phải từ bỏ ý niệm rằng người phụ nữ là nguồn gốc của sự trọn vẹn hay sự cứu rỗi. Anh ta không yêu cô để cô lấp đầy những khoảng trống trong tâm hồn mình, không biến cô thành một lý tưởng để sở hữu. Thay vào đó, anh nhìn cô như một người đồng hành trên con đường individualism, một người mang đến những bài học, những thử thách và những cơ hội để anh khám phá chính mình. Tình yêu đích thực, vì thế, không phải là sự hòa tan vào nhau, mà là sự phân biệt. Anh nhận ra rằng anh không cần cô để cứu mình, cũng như cô không cần anh để hoàn thiện cô. Cả hai học cách bước đi bên nhau, tôn trọng sự riêng biệt, những ranh giới và nhịp điệu riêng của mỗi người. Dung đã chỉ ra rằng mọi mối quan hệ thân mật đều là một cánh đồng của sự chiếu dự án, nơi chúng ta vô thức gán những hình ảnh từ vô thức lên người kia. Nhưng khi được tiếp cận với sự tỉnh thức, tình yêu có thể trở thành một cây cầu dẫn tới cái tự ngã trung tâm sâu thẳm của tâm hồn, nơi mọi khía cạnh của con người được hòa hợp. Trong hành trình này, người đàn ông được gọi để tích hợp anima, nguyên mẫu nữ tính trong vô thức, hiện thân của sự nhạy cảm, trực giác và khả năng tiếp nhận và đối mặt với cái bóng, như đã thảo luận trước đó. Nhưng individualism còn đi xa hơn thế. Nó mời gọi anh từ bỏ những vai trò xã hội, những kỳ vọng bên ngoài và những lớp mặt nạ của cái tôi để trở nên chân thực. Tình yêu đích thực đòi hỏi anh phải cởi bỏ lớp giáp của sự nam tính, biểu diễn sự kiểm soát, sự bất khả xâm phạm, sự từ chối tổn thương, để chấp nhận rằng anh là một con người đang hình thành, đầy những mâu thuẫn và tiềm năng. Tình yêu, trong ý nghĩa này, trở thành một phòng thí nghiệm của tâm hồn. Không phải vì hai người không ngừng phân tích nhau, mà vì cả hai sẵn lòng để mối quan hệ trở thành một không gian sống động, nơi họ có thể sai lầm, ngã xuống và đứng lên với lòng khiêm nhường. Mỗi khó khăn trong mối quan hệ, một cuộc tranh cãi, một khoảnh khắc hiểu lầm hay một thử thách chung là một cơ hội biểu tượng để người đàn ông nhìn sâu hơn vào chính mình. Khắc Kỷ dạy rằng chúng ta không thể kiểm soát những gì xảy ra, nhưng chúng ta có thể kiểm soát cách chúng ta phản ứng. Khi người phụ nữ làm điều gì đó khiến anh tổn thương, anh có thể chọn đổ lỗi, xa cách hay chạy trốn. Nhưng người đàn ông Khắc Kỷ, người yêu một cách đích thực, sẽ chọn dừng lại, tự vấn, điều này đang dạy tôi gì về chính mình? Nỗi đau này đến từ đâu? Qua đó, anh biến những khó khăn thành những viên đá quý trên con đường hoàn thiện bản thân. Tình yêu đích thực không né tránh khó khăn, mà ôm lấy chúng như một phần tất yếu của hành trình. Dung đã cảnh báo rằng tình yêu chân thật đòi hỏi khả năng chịu đựng sự căng thẳng giữa những đối cực, giữa khát khao hòa hợp và nhu cầu độc lập, giữa sự dâng hiến và sự tự chủ. Chỉ khi người đàn ông học cách đứng vững giữa những căng thẳng này, không bị cuốn vào những phản ứng bản năng hay những vòng lặp vô thức, anh ta mới có thể yêu một cách tỉnh thức. Tình yêu này không phải là sự phụ thuộc lẫn nhau, nơi hai người mất đi chính mình để hòa tan vào nhau. Thay vào đó, nó là sự gặp gỡ của hai chỉnh thể đang tiến hóa, mỗi người mang theo sự cô đơn thiêng liêng của riêng mình, nhưng cùng nhau tạo ra một không gian của tự do và cam kết. Khắc Kỷ dạy rằng tự do thực sự là khi chúng ta sống đúng với bản chất của mình. Và trong tình yêu, điều đó có nghĩa là yêu mà không đánh mất chính mình, yêu mà không đòi hỏi người kia phải là thứ chúng ta muốn. Người đàn ông yêu một cách đích thực nhận ra rằng tình yêu không phải là đích đến, mà là phương tiện, một con đường dẫn tới những tầng sâu hơn của tâm hồn. Mỗi khoảnh khắc trong mối quan hệ là một lời mời gọi để trở nên tốt hơn, để lắng nghe với lòng chân thành, để tha thứ với lòng khoan dung, để đối diện với những nỗi sợ với lòng can đảm. Anh không yêu để được đáp lại, không yêu để cảm thấy an toàn. Anh yêu vì tình yêu là một thực hành tâm linh, một cách để chạm vào cái tự ngã, để sống hài hòa với bản chất sâu thẳm của mình. Trong ánh sáng của Khắc Kỷ, đây là biểu hiện cao nhất của đức hạnh. Yêu không phải để sở hữu, không phải để trốn tránh thực tại,
mà để cùng nhau trưởng thành, để cùng nhau đối diện với những thử thách của cuộc đời với lòng kiên định và sự tỉnh thức. Tình yêu đích thực, vì thế, là một con đường hiếm có và đầy thử thách. Nó không hứa hẹn sự thoải mái liên tục, không đảm bảo rằng mọi thứ sẽ luôn dễ dàng. Nhưng nó mang lại một phần thưởng quý giá hơn, sự trọn vẹn. Người đàn ông yêu một cách đích thực không chỉ tìm thấy người phụ nữ, mà còn tìm thấy chính mình, một con người không hoàn hảo, nhưng đang trên hành trình trở thành phiên bản chân thật nhất của bản thân. Tình yêu, trong ánh sáng của khắc kỷ, không phải là một giấc mơ để chạy theo, mà là một lò luyện để rèn giũa tâm hồn, nơi người đàn ông học cách yêu, học cách sống và học cách trở thành con người mà anh ta sinh ra để trở thành. Qua người phụ nữ, anh nhìn thấy không chỉ cô, mà cả con đường dẫn về nhà, về với tâm hồn trọn vẹn, tự do và chân thật của chính mình. Tóm lại, tình yêu đích thực là một hành trình hoàn thiện bản thân, nơi người đàn ông được mời gọi để hòa hợp ánh sáng và bóng tối, nam tính và nữ tính, ý thức và vô thức. Nó đòi hỏi lòng can đảm để đối diện với thực tại, sự tỉnh thức để nhận ra những bài học và sự khiêm nhường để trưởng thành qua những sai lầm. Trong mối quan hệ, người phụ nữ không chỉ là người yêu mà còn là tấm gương, là người đồng hành, là lời nhắc nhở rằng tình yêu không phải là sự trốn chạy khỏi chính mình, mà là con đường dẫn tới sự trọn vẹn. Trong tinh thần khắc kỷ, tình yêu là một thực hành của đức hạnh, yêu để sống đúng, yêu để trưởng thành và yêu để trở thành con người mà chúng ta được định mệnh để trở thành. Tình yêu đích thực qua lăng kính khắc kỷ và các dung không chỉ là ngọn lửa sưởi ấm trái tim, mà là con đường dẫn ta về với tâm hồn trọn vẹn, nơi ánh sáng và bóng tối hòa hợp. Nó dạy ta yêu với sự tỉnh thức, sống với lòng can đảm và trưởng thành qua mỗi thử thách. Hãy để hành trình này truyền cảm hứng cho bạn. Đăng ký kênh Bản lĩnh khắc kỷ ngay hôm nay. Bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những bài học sâu sắc về tâm hồn và cuộc sống. Cùng nhau, chúng ta rèn giũa bản lĩnh, chạm đến sự bình an chân thực